Nếu nhìn trên bản đồ nước Mỹ, Maine giống như một mảnh ghép nhỏ nằm nép mình ở phía đông bắc với diện tích 91.646 km², nhưng chính vị trí góc khuất ấy đã khiến cho tiểu bang này trở thành nơi mở màn cho bình minh đầu tiên của nước Mỹ, đồng thời giữ vai trò là cửa ngõ để ra Đại Tây Dương. Không chỉ vậy, nơi đây còn sở hữu những khu rừng nguyên sinh ngút ngàn, những bờ biển lởm chởm đá granite đẹp đến lạnh lùng, cùng một nền kinh tế vừa gắn liền với truyền thống ngư nghiệp, vừa âm thầm phát triển công nghệ. Lịch sử hình thành. Khoảng 12.000 năm trước, sau khi các sông băng tan dần, thì lãnh thổ Maine hiện nay là nơi định cư của những người Mỹ bản địa. Họ đã dần hình thành nên các bộ lạc da đỏ, có thể đối đầu hoặc là hợp tác với nhau. Điển hình là Liên minh Wabanaki, bao gồm Penobscot, Passamaquoddy, Maliseet, Abenaki, Kennebec và Androscoggin. Đến thế kỷ 11, nơi đây đã được ghi nhận là điểm tiếp xúc đầu tiên của người châu Âu với lục địa mới. Các nhà khảo cổ cho rằng, nhà thám hiểm Viking Leif Erikson đã từng đặt chân tới đây dựa trên việc phát hiện một đồng xu Na Uy vào năm 1954. Dù bằng chứng không đủ thuyết phục để khẳng định chắc chắn, nhưng chi tiết ấy vẫn gợi mở rằng Maine có thể đã xuất hiện trong những hành trình vượt biển xa xưa của người châu Âu trước cả khi người Pháp và người Anh chính thức đến. Vào năm 1604, người Pháp xuất hiện đầu tiên dưới sự dẫn dắt của nhà thám hiểm Pierre Duoga de Mons. Họ đã thành lập thuộc địa trên đảo Saint Croix nhằm khai thác lung thú và đánh bắt cá, nhưng thuộc địa này đã thất bại do mùa đông khắc nghiệt và thiếu lương thực. Tiếp theo, vào năm 1607, dưới sự hỗ trợ của công ty Plymouth, người Anh thử sức với thuộc địa Popham ở cửa sông Kennebec do George Popham và Raleigh Gilbert lãnh đạo. Đây là nỗ lực định cư đầu tiên của người Anh ở New England, ngày nay gồm 6 tiểu bang đông bắc của Mỹ, với việc xây dựng pháo đài và đóng tàu, nhưng chỉ tồn tại một năm do nội bộ bất ổn và thời tiết lạnh giá. Sự giao thoa giữa hai thế lực này nhanh chóng biến Maine trở thành vùng đất tranh chấp, vừa là biên giới thương mại, vừa là chiến tuyến trong những cuộc xung đột kéo dài hàng thập kỷ. Đến giữa thế kỷ 17, vùng đất này chính thức được gắn chặt với Massachusetts. Năm 1652, thông qua những thỏa thuận và áp lực chính trị, khu vực Nam Maine bị sáp nhập vào thuộc địa vịnh Massachusetts. Đây là bước ngoặt quan trọng khi từ một vùng đất biên cương mờ nhạt, nơi đây trở thành một phần kéo dài của một trong những thuộc địa quyền lực nhất New England. Trên danh nghĩa, điều này mang lại sự ổn định vì Massachusetts có bộ máy quản lý và luật pháp rõ ràng, nhưng thực tế nó cũng khiến Maine bị rơi vào tình cảnh bị chi phối khi mọi quyết sách quan trọng đều được đưa ra từ Boston, cách xa hàng trăm km. Bước sang thế kỷ 18, trong chiến tranh cách mạng Mỹ, Maine một lần nữa bị đẩy vào thế khó khi vừa là một phần của Massachusetts, vừa là chiến trường giáp ranh với Canada do Anh kiểm soát. Trong giai đoạn này, nhiều cư dân Maine ủng hộ độc lập nhưng cũng phải gánh chịu các đợt tấn công từ quân Anh. Sau chiến tranh, nơi đây vẫn chưa thoát khỏi cái bóng của Massachusetts, nhưng sự bất mãn và tinh thần tự chủ đã bắt đầu hình thành từ đây. Những mâu thuẫn này âm ỉ suốt nhiều thập kỷ, cho đến khi bùng nổ một phong trào ly khai mạnh mẽ vào đầu thế kỷ 19. Đây là kết quả của nhiều yếu tố kết hợp, bao gồm dân số Maine tăng nhanh hơn, chủ yếu là nhờ việc di cư từ các tiểu bang khác đến khai khẩn đất rừng, kinh tế địa phương ngày càng phát triển với ngư nghiệp, gỗ và một số ngành công nghiệp nhẹ, và trên hết là do ý thức về sự khác biệt ngày càng rõ. Người Maine coi mình không còn là dân Massachusetts mà là một cộng đồng riêng biệt với hoàn cảnh và nhu cầu đặc thù. Căng thẳng này lên tới đỉnh điểm khi Massachusetts không thể bảo vệ Maine trong chiến tranh năm 1812 về Anh. Bờ biển Maine bị quân Anh tấn công, nhiều thị trấn bị chiếm đóng, trong khi chính quyền Massachusetts không đưa ra được sự hỗ trợ cần thiết. Đây là cú hích lớn khiến cho người Maine quyết tâm thoát khỏi sự lệ thuộc. Những cuộc trưng cầu ý kiến trong dân chúng liên tục được tổ chức và đa số đều nghiêng về phương án thành lập tiểu bang riêng. Thời khắc lịch sử đến vào năm 1820 khi Maine chính thức được công nhận là tiểu bang thứ 23 của Mỹ trong khuôn khổ thỏa hiệp Missouri. Đây là một thỏa thuận chính trị mang tính toàn quốc, nhằm cân bằng giữa các bang miền Bắc và các tiểu bang miền Nam. Theo đó, Maine gia nhập liên bang như một tiểu bang tự do, còn Missouri được chấp nhận là tiểu bang nô lệ. Sau khi trở thành tiểu bang, Maine đã nhanh chóng định hình vị trí của mình trong liên bang. Mặc dù vẫn gắn bó chặt chẽ với vùng New England về khía cạnh văn hóa và kinh tế, nhưng Maine đã khẳng định sự độc lập của mình qua việc phát triển các ngành đặc trưng, nhất là ngư nghiệp, lâm nghiệp và đóng tàu. Các cộng đồng nhỏ ven biển và thị trấn trong rừng dần hình thành nên diện mạo tiểu bang. Tuy nhiên, nông nghiệp nhỏ lẻ, công nghiệp chưa hình thành vững chắc, nguồn sống chủ yếu dựa vào biển và rừng đã khiến cho nhiều gia đình khó tìm thấy triển vọng lâu dài. Trong bối cảnh ấy, một cơ hội đổi đời đã đến khi cơn sốt vàng bùng lên ở California. Nó kéo theo một làn sóng di cư từ Maine đi về phía Tây.
Do đó, dân số ít còn lại cùng với điều kiện địa hình đã không thể khiến tiểu bang phát triển trở thành trung tâm công nghiệp mà chỉ dừng lại ở một vùng cung cấp tài nguyên và gắn bó với thiên nhiên. Cho đến nay, sự thưa thớt về dân số và địa lý xa xôi cũng khiến cho Maine chỉ là vùng biên ngay trong lòng nước Mỹ. Vị trí địa lý tiểu bang. Trước tiên, xét về vị trí địa lý thì tiểu bang này nằm ở cực đông của nước Mỹ, giáp với hai tiểu bang của Canada là New Brunswick và Quebec, tạo thành đường biên giới dài 983 km với 24 cửa khẩu biên giới trên đất liền. Trong khi Maine chỉ giáp với tiểu bang New Hampshire của Mỹ ở phía tây nam và Bắc Đại Tây Dương ở phía nam. Địa hình nơi đây lại càng củng cố cho cảm giác biên viễn này. Khoảng 90% diện tích tiểu bang được bao phủ bởi rừng, với phần lớn là rừng thông, linh sam, phong, bạch dương và rừng hỗn hợp với các loại cây lá rộng. Vì vậy, tiểu bang này đã dựa vào rừng để phát triển ngành công nghiệp gỗ, làm giấy, đóng tàu cũng như cung cấp môi trường sống cho các loài động vật hoang dã như là nai sừng tấm, gấu đen cùng các loài chim. Bên cạnh đó, do nằm ở phía bắc dãy Appalachia nên tiểu bang này không sở hữu các ngọn núi quá cao hay quá dài. Trong đó, núi Katahdin là nơi cao nhất với 1.606 m. Đây vừa là điểm kết thúc của con đường mòn Appalachia huyền thoại, vừa là biểu tượng của niềm tự hào Maine, gắn với cả đời sống tinh thần lẫn hoạt động giải trí của cư dân. Với chiều dài lên tới 5.597 km, đường bờ biển của Maine cũng nổi tiếng vì gãy khúc, gập ghềnh, có nhiều vịnh nhỏ và hẹp, với các bán đảo cùng hàng loạt các hòn đảo lớn nhỏ, tạo nên cảnh quan tuyệt đẹp, nhưng cũng gây khó khăn cho việc phát triển hạ tầng giao thông và đô thị. Hơn nữa, chính địa hình này đã góp phần hình thành nên những cộng đồng nhỏ ven biển, chuyên sống bằng ngư nghiệp, đặc biệt là đánh bắt tôm hùm đã trở thành thương hiệu gắn liền với tên tuổi của tiểu bang. Ước tính, lĩnh vực này đã mang về hơn 528 triệu đô la cho Maine vào năm 2024, tuy nhiên sản lượng đã giảm chỉ còn khoảng 39.054 tấn, đây là mức thấp nhất trong vòng 15 năm qua. Tuy nhiên, sự dựa dẫm quá nhiều vào rừng và biển cũng để lộ điểm yếu. Đây là những ngành kinh tế thiên về khai thác tự nhiên, ít tạo ra giá trị gia tăng cao và khó giữ chân dân cư trẻ. Trong khi nền kinh tế Mỹ dần chuyển sang công nghiệp và dịch vụ hiện đại, Maine đã bị tụt lại phía sau khi mà thiếu đô thị lớn và thiếu cơ sở hạ tầng kết nối. Tiểu bang này không đủ sức để thu hút đầu tư công nghệ hay là tài chính. Thậm chí, chính sự hoang sơ lại trở thành rào cản khi mà đất rộng nhưng khó khai thác. Khí hậu lạnh khiến chi phí sinh hoạt tăng cao, trong khi cơ hội việc làm hạn chế. Hệ quả là dân số vẫn giữ nguyên ở mức thấp và nhiều vùng đất tiếp tục để thiên nhiên thống trị. Ngoài ra, khí hậu của Maine cũng không mấy chiều lòng người. Đây là vùng có mùa đông kéo dài, lạnh khắc nghiệt với băng tuyết phủ dày. Nhiều nơi còn bị băng bao phủ hàng tháng trời, khiến cho canh tác nông nghiệp trở nên hạn chế. Hơn nữa, mùa hè tuy mát mẻ, dễ chịu nhưng lại quá ngắn ngủi để phát triển các loại cây lương thực dài ngày. Do đó, ở đây chỉ có thể trồng trọt một số loại cây như là khoai tây, việt quất, các loại rau củ ngắn ngày, cho đến các sản phẩm chăn nuôi như là sữa, trứng gà, thủy sản. So với các tiểu bang miền Trung Tây có đất đai phì nhiêu và khí hậu thuận lợi, thì Maine cũng lép vế về sản lượng nông nghiệp. Vì dựa vào tự nhiên và không chạy theo cuộc đua công nghiệp, nên Maine đã trở thành tiểu bang xanh nhất nước Mỹ, với thiên nhiên nguyên sơ, nhiều công viên quốc gia, hồ nước và rừng rậm vẫn còn giữ được sự hoang dã. Điều này đã giúp thúc đẩy du lịch sinh thái của tiểu bang, tận dụng lợi thế của công viên quốc gia Acadia, bờ biển đá granite, những hồ nước và rừng phong đỏ rực vào mùa thu. Đặc biệt với khí hậu mát mẻ vào mùa hè, nơi đây trở thành điểm nghỉ dưỡng cho cư dân các đô thị nóng nực miền Nam. Đồng thời, các ngành kinh tế xanh, năng lượng tái tạo cũng bắt đầu được quan tâm, bởi vì Maine có tiềm năng lớn về điện gió ngoài khơi và bảo tồn sinh thái. Nhưng nhìn chung, sự phát triển ấy vẫn còn nhỏ bé, chưa đủ để bù đắp cho lịch sử bỏ quên kéo dài. Tất cả những yếu tố này đã nới rộng khoảng trống lớn trong không gian định cư, nghĩa là trên một vùng đất rộng mênh mông, chỉ có những cộng đồng nhỏ rải rác. Nhiều khu vực rừng rậm gần như không có dân cư sinh sống, trở thành nơi bỏ hoang theo nghĩa thực sự. Không phải vì đất không có giá trị, mà vì điều kiện sống khó khăn, hạ tầng thiếu thốn và không có động lực kinh tế đủ lớn để kéo dân cư đến. Ước tính GDP của Maine là 76,6 tỷ đô la, chỉ đứng thứ 43 trong số 50 tiểu bang của Mỹ, cùng với đó là dân số già hóa. Thanh niên rời bỏ quê hương để tìm cơ hội ở những nơi khác, khiến cho nhiều thị trấn càng trở nên tiêu điều. Dân số và bản sắc. Maine là một trong số những tiểu bang hiếm hoi ở Mỹ mà khi nhắc đến dân số và bản sắc,
người ta dễ dàng nhận thấy sự khác biệt rõ rệt so với bức tranh đa dạng của quốc gia rộng lớn này. Với dân số chỉ đạt 1.405.000 người vào năm 2024 và mật độ dân số là 15 người trên 1 km vuông, đây là tiểu bang đông dân nhất vùng New England, nhưng lại ít người hơn nhiều so với mặt bằng chung của toàn nước Mỹ. Con số ấy không chỉ nói về quy mô nhỏ bé, mà còn phản ánh sự thưa thớt và tính biệt lập trong đời sống cộng đồng. Ngoài ra, theo thống kê thì dân da trắng là nhóm chủng tộc lớn nhất, chiếm 90,16%. Bên cạnh đó có các nhóm Latin với tỷ lệ 1,95%, người da đen chiếm 1,84%, người châu Á chiếm 1,22%, còn lại là nhiều chủng tộc khác chiếm 4,83%. Trong vài thập kỷ trở lại đây, sự hiện diện của cộng đồng người nhập cư đến từ châu Phi, nhất là Somalia, đã mang lại những thay đổi trong cấu trúc dân số. Họ định cư chủ yếu tại các thành phố lớn như là Portland hay là Lewiston, nơi có nhiều cơ hội việc làm hơn và hệ thống hỗ trợ cộng đồng tốt hơn. Sự hiện diện của họ vừa mở rộng biên độ văn hóa của Maine, vừa tạo ra những cuộc tranh luận xã hội về sự hội nhập trong môi trường vốn quen với tính đồng nhất lâu đời. Thế nhưng sự thuần nhất ấy không đồng nghĩa với sự đơn điệu. Ở Maine vẫn hiện diện các cộng đồng bản địa Wabanaki, được coi là những cư dân đầu tiên của vùng đất này. Dù dân số khiêm tốn, họ đóng vai trò quan trọng trong việc gìn giữ ký ức lịch sử và bản sắc nguyên thủy của Maine. Không chỉ ở khía cạnh chủng tộc, bản sắc của Maine còn được định hình rõ nét bởi nơi trốn định cư. Dân cư tập trung nhiều ở các dải ven biển, nơi kinh tế dựa vào nghề cá, dịch vụ cảng và du lịch. Trong khi phần đất phía Bắc và nội địa lại thưa thớt dân cư, chủ yếu là những cộng đồng nhỏ sống rải rác dựa vào lâm nghiệp và nông trại. Sự phân bố ấy làm nên hai sắc thái rõ rệt, một Maine nhộn nhịp hơn ở vùng duyên hải với hơi thở hiện đại và một Maine tĩnh lặng, khép kín ở nội địa với truyền thống lâu đời gắn liền với rừng sâu. Ngoài ra, dân số ít và già hóa cũng là vấn đề lớn. Maine hiện là một trong những tiểu bang có độ tuổi trung bình cao nhất cả nước, phản ánh tình trạng thanh niên rời bỏ quê hương để tìm kiếm cơ hội ở nơi khác. Điều này tạo nên khoảng trống nhân lực, đồng thời làm thay đổi cấu trúc cộng đồng. Trong bối cảnh ấy, câu chuyện về bản sắc không chỉ còn xoay quanh gốc gác châu Âu truyền thống mà còn đặt ra yêu cầu mở rộng, dung nạp và tái định nghĩa người Maine trong thế kỷ 21. Hạ tầng giao thông. Nhắc đến Maine, người ta thường nghĩ đến rừng thông bạt ngàn, bờ biển đá granite và những thị trấn nhỏ yên tĩnh. Do đó, giao thông ở Maine không phải là bức tranh hiện đại, đồ sộ như các tiểu bang công nghiệp, mà mang màu sắc của sự giản dị, đủ dùng nhưng cũng phơi bày những giới hạn trong phát triển. Trước hết phải nhìn vào hệ thống đường bộ, vì đây là trục xương sống của hạ tầng giao thông Maine. Điển hình là đường liên tiểu bang 95. Đây là tuyến đường quan trọng bậc nhất, kéo dài từ phía nam tiểu bang lên tới tận biên giới Canada. Đây không chỉ là sợi dây kết nối Maine với phần còn lại của New England, mà còn là con đường huyết mạch đưa hàng hóa sang Quebec theo nhánh quốc lộ 201 và New Brunswick qua trục đường chính qua biên giới. Tuy vậy, ngoài trục chính này thì phần lớn hệ thống đường xá ở Maine là đường hai làn, chạy xuyên qua những cánh rừng và thị trấn nhỏ. Điều đó tạo ra một cảm giác yên bình, nhưng đồng thời cũng thể hiện sự hạn chế trong năng lực vận tải, nhất là khi đối diện với nhu cầu giao thương quy mô lớn. Ngoài ra, đường sắt vốn từng là động mạch thương mại quan trọng, nay đã mất đi phần lớn vị thế. Hệ thống đường sắt ở Maine chủ yếu phục vụ cho vận tải hàng hóa, đặc biệt là gỗ, giấy và sản phẩm công nghiệp nhẹ. Vận tải hành khách bằng tàu chỉ tập trung ở một số tuyến hạn chế, nổi bật nhất là Downeaster nối Portland với Boston. Điều này cho thấy Maine gắn bó nhiều hơn với Boston như một cửa ngõ kinh tế hơn là tự mình phát triển một mạng lưới vận tải hành khách mạnh mẽ. Hàng không ở Maine cũng mang đặc thù riêng, chẳng hạn như sân bay quốc tế Portland và sân bay quốc tế Bangor là hai cửa ngõ hàng không quan trọng của tiểu bang, nhưng có quy mô nhỏ, chủ yếu phục vụ các tuyến bay nội địa, cũng như kết nối đến một số trung tâm lớn như là thành phố New York hay là thủ đô Washington DC. Về mặt hàng hải thì Maine sở hữu một bờ biển dài và phức tạp với nhiều cảng cá và cảng thương mại. Trong đó Portland là cảng có trọng tải lớn thứ hai ở New England, từng đóng vai trò trung chuyển quan trọng, nhưng ngày nay hoạt động chủ yếu vẫn là vận tải quy mô vừa và nhỏ. Những hải cảng của Maine thường gắn liền nhiều hơn với ngành thủy sản và hoạt động du lịch biển hơn là thương mại quốc tế. Nhìn tổng thể, hạ tầng giao thông của Maine phản ánh đúng bản chất của một tiểu bang thưa dân, nền kinh tế dựa nhiều vào tài nguyên thiên nhiên và thương mại vùng. Nó không quá hiện đại, không ồn ào nhưng lại vừa đủ để phục vụ nhu cầu địa phương và duy trì liên kết với các trung tâm lớn bên ngoài. Tuy nhiên, sự hạn chế này cũng chính là rào cản cho sự phát triển khi mà dân số già đi, kinh tế phụ thuộc vào ngành truyền thống,
Việc thiếu những kết nối giao thông quy mô lớn khiến cho Maine khó bứt phá, khó thu hút đầu tư và giữ chân lao động trẻ. Tiểu bang cây thông. Cây thông trắng phương Đông là loại đặc hữu ở vùng Đông Bắc nước Mỹ, với đặc điểm là lá kim, sống lâu và phát triển nhanh với chiều cao từ 20 cho đến 30 mét. Dù đã hiện diện tại Maine trong hàng ngàn năm, nhưng mãi đến năm 1893 thì nó mới được quan tâm đặc biệt. Khi ấy, Hội chợ Thế giới được tổ chức ở Chicago và họ yêu cầu lãnh đạo các tiểu bang phải gửi đại diện hoa cho vòng hoa quốc gia. Vì không có hoa chính thức nên chính phủ đã gửi quả và tua của thông trắng phương Đông làm hoa đại diện và nó đã được chấp nhận. 2 năm sau đó, tiểu bang đã bỏ phiếu để chọn quả thông trắng phương Đông trở thành biểu tượng chính thức của mình. Tuy nhiên đây chỉ là sự lựa chọn hình thức chứ không được đưa vào các công văn chính thức, nên thời điểm này cây thông vẫn chưa phải là đại diện cho Maine. Vào năm 1945, các cơ quan lập pháp quyết định lựa chọn cây thông trắng phương Đông làm biểu tượng chính cho tiểu bang. Chỉ khi này, nó mới thể hiện được tầm quan trọng về kinh tế và văn hóa của mình. Cho đến nay, cây thông vẫn là cây chính thức của Maine và nón thông được coi là hoa của tiểu bang, mặc dù không phải là hoa. Ngoài ra trong thời kỳ thuộc địa, gỗ thông trắng được coi là tài nguyên quý hiếm được dùng để đóng cột buồm cho tàu chiến và tàu buôn của Anh Quốc. Sự khai thác này đã đưa Maine trở thành một trong những trung tâm cung ứng gỗ quan trọng trong nhiều thế kỷ. Những thân gỗ thẳng, dài và nhẹ nhưng chắc chắn đã gắn liền Maine với những cuộc hải trình xuyên Đại Tây Dương, góp phần đưa vùng đất này từ một miền rừng núi hoang sơ trở thành mắt xích trong mạng lưới thương mại toàn cầu. Ngày nay, giá trị của thông trắng phương Đông vẫn không suy giảm. Nó vừa là nguồn nguyên liệu cho ngành lâm nghiệp, vừa là biểu tượng văn hóa được đưa vào huy hiệu, con dấu và lá cờ tiểu bang. Sự hiện diện của thông trắng còn góp phần tạo nên ngành du lịch sinh thái khi những cánh rừng xanh mướt quanh năm thu hút du khách tìm về để trải nghiệm cảm giác gần gũi với thiên nhiên. Nơi khởi đầu sự đen tối của Stephen King. Nếu nước Mỹ được xem như một bản trường ca đa giọng, thì Maine chính là đoạn nhạc trầm, giàu âm hưởng lạnh lẽo, âm u và đầy bóng tối. Chính trên nền cảnh ấy, Stephen King, nhà văn kinh dị nổi tiếng toàn cầu, đã tìm thấy chất liệu không thể thay thế cho thế giới tiểu thuyết của mình. Ông sinh ra ở Portland, lớn lên và gắn bó cả đời với Maine. Stephen King không chỉ là người con của tiểu bang này, mà còn là kẻ lưu trữ những ám ảnh sâu kín từ phong cảnh, con người và nhịp sống nơi đây, biến chúng trở thành nền móng cho vũ trụ kinh dị riêng biệt do ông kiến tạo. Maine với đặc tính địa lý và khí hậu đặc trưng đã trở thành vùng đất gợi lên nỗi cô độc. Trong mắt người khác, đó là một miền quê hiền hòa, nhưng trong trí tưởng tượng của Stephen King, nó là tấm gương phản chiếu những nỗi sợ tiềm ẩn mà xã hội hiện đại thường giấu nhẹm. Những tác phẩm Pet Sematary hay là Graveyard Shift không phải là ngẫu nhân được gắn với chính mảnh đất này, với nghĩa trang làng quê, nhà máy bỏ hoang và con đường tỉnh lẻ, mà tất cả đều được Stephen King cấy vào nỗi sợ, để rồi khi đọc, người ta vừa nhận ra sự quen thuộc, vừa không thể thoát khỏi cảm giác rùng rợn. Vì vậy, Maine vừa được coi là phông nền, vừa là nàng thơ trong nhiều tác phẩm của ông. Điều làm nên sức mạnh của Stephen King không chỉ nằm ở yếu tố siêu nhiên, mà còn ở chỗ ông đã trưng cất từ Maine cái lõi u ám của đời sống thực. Những thị trấn nhỏ hiền lành, đôi khi khép kín, có thể chứa đựng sự tàn nhẫn thầm lặng. Mùa đông khắc nghiệt và sự cô lập dễ biến thành biểu tượng của sự bế tắc, còn những khu rừng bất tận mang hình bóng của nỗi sợ nguyên thủy. Maine đã cho Stephen King một kho tàng cảnh quan, một nền tâm lý, một bản sắc xã hội đặc thù để ông dệt nên những câu chuyện vừa thực vừa hư, vừa gần gũi vừa ám ảnh. Không dừng lại ở những tác phẩm trên giấy, mà ngôi nhà Stephen King sống ở Bangor với hàng rào sắt trang trí rơi và nhện đã có phần tạo nên không gian ma quái như một bữa tiệc Halloween. Nhưng nó không đơn thuần là phản ánh sở thích, mà còn là minh chứng cho mối giao hòa giữa đời thực và hư cấu, giữa một Maine bình thường và một Maine đã đi vào huyền thoại kinh dị. Nền ẩm thực biểu tượng của biển cả. Ẩm thực Maine là sự kết tinh giữa thiên nhiên hào phóng và lối sống gắn liền với biển cả, trong đó tôm hùm trở thành biểu tượng bất khả xâm phạm. Nhắc đến Maine, người ta không thể bỏ qua hình ảnh của những chiếc bẫy tôm hùm dọc bờ biển, những con thuyền nhỏ lướt ra khơi từ sáng sớm và món tôm hùm tươi rói được bày trên bàn ăn chỉ vài giờ sau khi vừa được kéo lên từ dưới đáy biển. Chính vì vị trí địa lý đặc thù, với vùng biển lạnh giàu dinh dưỡng đã tạo điều kiện cho tôm hùm Maine có chất thịt ngọt, săn chắc và hương vị nổi bật đến mức trở thành tiêu chuẩn so sánh toàn cầu. Thế nhưng, ẩm thực Maine không chỉ dừng lại ở việc phô bày nguyên liệu. Cách chế biến của cư dân nơi đây phản ánh một triết lý giản dị với việc tôn trọng sự nguyên bản của tự nhiên.
Tôm hùm thường được hấp hoặc là luộc trong nước biển, đôi khi chấm với bơ tan chảy để giữ nguyên vị ngọt đậm đà. Món bánh mì kẹp tôm hùm với nhân tôm trộn cùng với sốt mayonnaise hay là bơ được coi là đặc sản của tiểu bang, vừa đơn giản nhưng lại tinh tế, đủ sức khiến du khách sẵn sàng xếp hàng dài để thưởng thức. Ngoài tôm hùm, các loại hải sản khác cũng góp phần làm giàu thêm bản đồ ẩm thực của Maine. Dù sò điệp, cá tuyết, ngao, chai xanh hay những chiếc bánh việt quất từ rừng phía Bắc đều mang lại dấu ấn địa phương, nhưng hiển nhiên không thể soán ngôi vị thế độc tôn của tôm hùm. Tôm hùm và hải sản không chỉ nằm trong bữa ăn gia đình hay là thực đơn nhà hàng cao cấp mà còn là động lực kinh tế, bởi vì có hàng nghìn ngư dân và lao động biển phụ thuộc vào chúng, biến ngành thủy sản trở thành một trụ cột của tiểu bang. Tôm hùm Maine đã vươn ra thế giới, trở thành thương hiệu toàn cầu, song vẫn giữ nguyên dấu ấn của vùng đất quê hương. Điều đó cho thấy, ẩm thực ở đây không chỉ là chuyện khẩu vị mà còn gắn với bản sắc, với kế sinh nhai và với hình ảnh của Maine trên bản đồ văn hóa, kinh tế. Đá bong bóng ở công viên quốc gia Acadia. Giữa không gian hùng vĩ của công viên quốc gia Acadia có một thắng cảnh mang tên rất lạ là đá bong bóng, hay còn gọi là đá cân bằng, nằm trên đỉnh của ngọn núi Nam Bắc Bồ. Nghe qua thì người ta có thể hình dung đến một thứ gì đó nhẹ nhàng và mong manh, nhưng thực tế đây lại là một khối đá khổng lồ nặng 100 tấn, nằm chênh vênh trên sườn núi như đang thách thức cả thời gian và trọng lực. Hình thù độc đáo của nó còn tạo cảm giác như một quả bóng khổng lồ bằng đá đang sắp lăn xuống bất cứ lúc nào, nhưng hàng trăm năm trôi qua, nó vẫn bất động và trở thành một biểu tượng kỳ lạ của Acadia. Sự tồn tại của đá bong bóng không chỉ gợi sự tò mò về mặt thị giác mà còn mở ra câu chuyện địa chất lâu dài của vùng đất này. Qua hàng nghìn năm băng hà và sóng gió trên biển cả đã bào mòn và chạm khắc, để rồi tạo thành những khối đá có hình dạng khác thường. Đá bong bóng chính là kết quả của sự sắp đặt tự nhiên ấy, một minh chứng cho khả năng vô tận của thiên nhiên trong việc kiến tạo cảnh quan. Nó không phải sản phẩm nhân tạo, cũng không phải công trình nghệ thuật, nhưng lại mang giá trị thẩm mỹ vượt ngoài trí tưởng tượng. Về phương diện văn hóa, du lịch, đá bong bóng là một trong những điểm nhấn khiến cho Acadia trở nên khác biệt. Du khách tìm đến không chỉ ngắm một khối đá mà còn để chiêm ngưỡng cảnh vật cũng như nghiên cứu về sự đặc biệt của địa chất. Nơi đây trở thành ẩn dụ cho cả Maine, một vùng đất tưởng chừng trống trải và cô lập nhưng lại sở hữu sức mạnh bền vững từ thiên nhiên. Phát minh tín hiệu truyền hình xuyên Đại Tây Dương. Dù không phát triển mạnh về công nghệ và kinh tế, nhưng Maine đã viết tên mình lên bản đồ công nghệ toàn cầu với một bước ngoặt mang tính cách mạng khi phát ra tín hiệu truyền hình xuyên Đại Tây Dương. Vào ngày 11 tháng 7 năm 1962, khi vệ tinh Telstar 1 được phóng lên quỹ đạo và trạm thu phát ở thị trấn Andover, Maine trở thành nơi đầu tiên đón nhận và truyền đi những tín hiệu truyền hình đầu tiên vượt qua đại dương. Những hình ảnh và âm thanh đầu tiên vượt qua đại dương không chỉ đánh dấu một thành tựu kỹ thuật mà còn làm thay đổi cách con người cảm nhận về khoảng cách và khả năng kết nối toàn cầu. Từ đó truyền hình không còn là phương tiện bó hẹp trong biên giới quốc gia mà trở thành công cụ gắn kết những lục địa vốn cách nhau cả hàng ngàn dặm. Điều đáng chú ý là Maine không hề có nền công nghiệp viễn thông đồ sộ như các tiểu bang khác, nhưng chính địa thế và điều kiện tự nhiên lại khiến cho nơi đây trở thành lựa chọn chiến lược. Vị trí xa trung tâm lại ít bị che chắn bởi các đô thị lớn đã tạo ra điều kiện lý tưởng để đặt trạm thu phát sóng, và từ một tiểu bang ngoại vi, Maine đã tận dụng chính sự ngoại vi đó để bước vào lịch sử công nghệ viễn thông. Ngày nay, trạm thu phát ở Andover chỉ còn là di tích trong ký ức, nhưng ý nghĩa của nó vẫn vang vọng. Nó gợi nhắc rằng trong tiến trình phát triển, có những vùng đất không cần ồn ào vẫn có thể trở thành nơi mở đầu cho một thời đại. Có thể thấy, trong bức tranh của nước Mỹ hiện đại, Maine hiện lên như một nét chấm phá. Nó vừa tĩnh lặng nhưng cũng dữ dội, nơi thiên nhiên và con người cùng tạo nên một bản sắc không thể pha trộn. Ở đó, sức mạnh của biển cả, sự khắc nghiệt của khí hậu và đời sống bền bỉ của một cộng đồng dựa vào tài nguyên thiên nhiên đã mở ra một không gian vừa khép kín vừa rộng mở. Còn bạn, Maine đã để lại cho bạn những ấn tượng gì? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.